Còn đối với thầy thì thầy sẽ chọn cách là ngồi nhiều hơn. Dạ, cái đấy tại vì con là do tập cái đời sống sống không có gia đình, nên là núi này nghĩa địa này, như hôm con ở nghĩa địa hay là cái kia thì chẳng hạn như mình đi tới những cái chỗ mà không có chỗ nằm tốt đẹp thì mình cũng vui vẻ, mình ngồi mình qua đêm được rồi. Nhưng mà muốn được cái đó thì mình phải tập, mình phải rèn luyện, chứ không lỡ mình đi chẳng hạn như đi trên đường mà không có ai, cái chỗ nào tránh mà trời mưa bão ở trên rừng ấy, giống như đường Trường Sơn chẳng hạn, mình xuống cái cầu, cái mình ngồi ở cái chân cầu đấy mình cũng thoải mái, mình tránh qua đêm được. Chứ mà mình nằm là nhiều khi mưa ướt ấy rồi mình cũng khó, nói chung phải tập đó. Vậy thì từ đâu mà thầy lại biết đến núi Sạn? Cái con nhân duyên là ngày xưa là con ở bên Đắc Lộc á, thôn Đắc Lộc, Nha Trang này, Bình Phương á. Là có ngày xưa ở đây là có nhiều vị tu núi, là đặc biệt là có ông Mười tu núi á, ông Mười Quang. Bây giờ ông đi theo hành khất sĩ, ông ở bên Đắc Lộc á. Thì con nhiều khi con hỏi đấy là cần có cái hang để mà hang đá yên tĩnh để mà tu tập thôi, thì ngài mới dẫn lên, dẫn con với lại có đại đức Sa môn Huyền Trân đang ở dưới ấy, vì đây ở hang bên dưới đây. Với lại trên trong núi này thì hiện tại bây giờ đang bốn vị ở đây. Một vị ở trên đỉnh với một vị ở hang bên kia đó. Dạ, có mấy vị họ cũng gọi là tu hạnh đầu đà, với lại họ giữ giới luật rất là nghiêm chỉnh, họ cũng ở đây. Dạ, nên là từ đó là con mới biết cái hang này, biết ở đây. Vậy là phải nói một điều rằng là núi Sạn là một nơi mà có thể là nó gọi là dùng từ gì ta, thiên thời địa lợi gì nhân hòa gì đó, mình dốt văn quá, phù hợp. Đúng thầy, nó phù hợp ha. Ở đây thì được cái là ở trên này tuy là ở giữa thành phố nhưng mà mọi người thấy là giờ nó rất là yên tĩnh. Với lại phù hợp với lại ai mà ấy là xuống dưới thị trấn phố để mà khất thực xin cái đồ ăn thì họ cũng bố thí cho, thì cũng đi gần. Rồi lên là họ tranh thủ họ tu thiền thôi, chứ họ cũng chả phải là trộm cắp hay là làm cái gì, họ nghiêm chỉnh nhé. Ở đây rất là an toàn, với lại người dân của họ cũng vui vẻ, ở dưới họ cũng hoan hỉ, họ tạo điều kiện cho, thì nói chung là phù hợp chứ cũng không có cái gì cả. Nói thật với mọi người rằng là núi Sạn là khi mà nhắc tới núi Sạn á, là không phải ai cũng có thể tìm được cái con đường để mà lên núi, nó cũng khó khăn lắm đó, cho nên là mình chỉ nói địa danh núi Sạn thôi. Còn cái con đường mà để đi lên đây á, thì tùy duyên nha, mình cũng không có chỉ đường được đâu. Bởi vì là trên đây có rất là nhiều vị tu mà đúng tu luôn á thầy ha. Đấy là để cho họ có cái yên tĩnh. Lên nhiều rồi ấy rồi thì chắc họ cũng bỏ họ đi thôi, tại vì họ là cần những cái chỗ yên tĩnh để họ ở. Các vị đó là đa số là họ là hạnh đầu đà. Vậy là trước thầy nữa hả thầy? Dạ, có nhiều vị thì họ trước đó, nhưng mà đa số đi như cũng cùng một lứa tương đương á, nhưng mà có nhiều vị thì họ cũng kiên trì giữ giới luật, nhưng mà thường là không một chỗ ở ra, nhưng mà do mình cùng cái hạnh gọi là phát nguyện ra. Ở ngày xưa thì cũng ở trong chùa, nhưng mà sau này rồi ra sống cái hạnh gọi là tam y nhất bát ấy, theo lời dạy trong kinh Đức Phật dạy á, ra học tập thì hắn quen biết nhau. Hắn gặp gỡ giống như mà cái người đi buôn rồi dần dần nó thành bạn đó, rồi mới về đây cùng gặp gỡ, rồi mới hỏi chỗ nào có cái điều kiện thuận lợi thì như con gặp thì con lại nói ở đó, thì rồi họ lại tới thì thấy ấy thì họ cùng ở. Rồi ai mà tới mà cùng thấy hữu duyên thì ở được, còn không họ cùng tới, nhưng mà có một số vị rồi họ tới rồi họ lại đi, họ thăm thì cũng có. Thì hôm bữa cũng có một số anh liên hệ cho con á, bảo rằng là muốn tìm thầy để học đạo, mà bây giờ con biết sao chỉ. Đúng rồi, cho nên là con biết thầy ở đâu mà chỉ, bởi vì là thầy mỗi lúc là thầy đi một nơi mà, cho nên là cái duyên bây giờ có chỉ cũng không tìm được. Tìm con học đạo cái gì đâu, con là một người, thưa anh với mọi người, là con đang là người tập học. Hiện bây giờ thì con là chẳng hạn như đi ở ngoài thì họ nhìn thấy cái cách ăn mặc của con, với lại cái y bát, với lại cái là không có giống kia cái màu áo, với lại cái đấy là mình là một số là họ nói là sao lại không mặc y vàng, y màu vàng giống như kia, hay là này nọ, nhưng mà họ nói là con là ngoại đạo, hay là nói con là Bà La Môn.
hay là nói con làm cây ban thì cái đấy con đều là như thế cả. Con là bây giờ là cũng không phải là nói chung là siêu sư là thầy gì cả, hay là cũng không phải là Phật hay Bồ Tát gì cả. Con là một công dân mà biết được cái lời dạy ở trong kinh sách Phật á, mà con cũng không biết đó có phải là kinh sách Phật không, nhưng mà bộ kinh Nikaya đấy, thì con cố gắng con tập theo cái lời đó là để tập học thôi. chứ mà giờ con nói để đi giảng đạo làm sao mà con giảng được. Nên lại khuyên mọi người là cứ ai đó mà có cái niềm tin đó thì học những bộ kinh đó, rồi bắt đầu mình sống cái điều thiện hay là mình ước mong như thế thì tự nhiên cái đó hắn tới. Chứ giờ ở đời bây giờ có đâu có gọi là có ai là Phật được đó, có ai là A La Hán bây giờ được. Bây giờ chỉ có mình theo cái giáo lý mà thời hiện tại Đức Thế Tôn Phật Thích Ca Mâu Ni có để lại, thì giờ mình cứ theo đó mình học, mình hành trì thôi. Chứ giờ kêu nói thì kêu con giảng đạo con đâu được. Con không cái tu hành của con là không có danh, cũng không có lợi, mà con cũng không có, nếu kể cả gì nữa con cũng không là có đệ tử, con cũng không nhận đệ tử nào cả. Nhưng mà con ai hỏi con thì con cũng nói là hãy làm theo lời dạy của Phật á, cứ như thế thì tập làm theo, thì con cứ nói như thế thôi. Con cũng chia sẻ chẳng hạn như là gặp ai đó họ muốn tu hành thì con học tập, thì con cũng nói với họ những cái điều kiện đó, họ mà đáp ứng được thì cứ lên núi tu hành thôi, chứ còn đâu có việc gì. Chẳng hạn như giờ con gặp mà anh chẳng hạn ai đó nói là giờ muốn lên núi ở tu hành thì cứ hang ở đó, núi rừng thì không có của riêng ai cả. Mình lên rồi thì mình thấy mình tập học như thế, cái sách vở của mình kinh sách đến đâu thì như thế nào thì mình dần dần rồi mình hiểu ra. Chứ giờ đâu có mình biết, đâu có nói là đây là tôi nói là Phật nói, ông là không phải Phật nói đâu. Giờ cái sự hiểu biết bây giờ là nó nhiều cái suy nghĩ, nhiều cái chiều hướng này, mình không có biết nói là tôi là nói đúng, ông là nói sai được, đúng không ạ? Chẳng hạn như ngay kể cả đi khất thực thôi, có cái nhiều cái vị thì người ta nói là nhận tiền thì đúng, không nhận tiền thì không đúng. Nhưng mà họ nói như thế nào thì nói, nhưng mà mình ra mình hành rồi thì mình nói là đi khất thực á, các sư nào muốn nhận tiền thì cứ nhận tiền, sư nào mà không nhận thì họ không nhận. Như thế nhưng mình cũng đâu có chạy nói là nhận tiền là đúng hay không đúng đâu. Nên là tự họ hành rồi họ thấy họ bỏ được cái cơ bản là như con mà con học tập á, con bỏ được cái tham, dần dần giảm hay sân giảm si giảm thì con đỡ khổ cho con thôi. Cái vị đó cũng khổ đỡ như thế. Chứ giờ nghe nói mà học đạo là con không làm được. Cho con giới thiệu cái này gọi là cái gì? Cái song nhôm nồi cơm điện. Cái của họ để con xin họ để con cưa cái vành như con làm cái phương tiện để đi khất thực, gọi là như ai gọi là cái song nhôm cũng được, hay là nồi cơm cũng được, hay là cái bình bát cũng được, hay là cái gì cũng được. Con thấy nhiều thầy thì sẽ có một cái bình bát mà được làm bằng cái chất liệu gì hả thầy ha? Bằng đồng hay cái gì? Inox, cái đó bát Thái Lan rất là đẹp. Ngày xưa con cũng sử dụng loại đấy, cũng có, nhưng mà sau rồi con thấy một cái bát đấy tuy là mình vận hành, nhưng mà sau này mình nói là những cái gọi là thuộc về cái truyền thống, cái đó là thuộc về truyền thống, mà mua cái bát đó cũng rất là tốn tiền. Mà với lại lỡ mình làm hư hay làm hỏng cái là mình cái bát đó mình nói là giờ cái bát này thì ra mình nói là có 10.000 thôi, hay là ra phế liệu họ cho không. Thì mình nói cái này cho mình là cũng hài lòng, mà rẻ cũng không có mất mát gì của ai cả. Cái này là thầy xin, người ta cho. Của họ cũ thì con hỏi họ nói là nhà có cái nào cũ mà dày chút để cho con khỏi móp méo, ôm nó khỏi móp méo cho, thì cái cô ở Đắk Lắk á, cô cho. Cô đi ngang thì con nói giờ con đi xin phế liệu cũng có, nhưng mà chọn cái cứng á thì hiếm, họ nói phải chờ, nhưng mà cái mềm á thì mình ôm cái hắn méo ấy, nó nó nặng hay nó méo, nên là con xin thì họ cũng cho đấy. Thì hiện tại thì trên người thầy là không có cái gì mua hết, chỉ có xin thôi với lại tự may. Bữa giờ thầy có phải khâu cái bộ y của mình nữa không? Có, con vừa mới khâu xong mấy tấm để nói chung cái y của con thì nhiều khi phải vải hư thì con nhặt được vải tốt thì con phải khâu liên tục. Các ngài thì ngày xưa thì họ con nghe trong kinh tiểu bộ Anaruddha thì họ nhặt rồi họ về nhuộm họ khâu. Trong tiểu bộ kinh mà
tập 3 gọi là trưởng lão tăng khế đấy, thì những cái vị đó thì con đọc qua thì họ khâu, họ cũng may, họ mặc, con cũng nhưng mà con thì lại không có nhuộm, tại vì cái màu vàng là những cái màu đó là gọi là màu tượng trưng cho A La Hán, hay là những cái bậc gọi là tu giải thoát, hay là họ có đạo đức gọi là đại đức á, có đức độ thì họ dùng cái y đó là rất là phù hợp. Nhưng bây giờ như con là một người gọi như là chú tiểu hay là cư sĩ, hay là một cái người mà đang tập á, thì mình nhặt được cái nào thì mình mặc cái đấy. Mình nói là mình lúc nào mình cũng hướng cho mình đó là mình là đức độ của mình, phước đức của mình còn nhỏ, mình cố gắng, mình lúc nào mình cũng siêng năng mình học tập á, để nó siêng năng ấy, để hắn khỏi thôi lui, với lại nó cũng để giảm cái lúc nào mình cũng cứ nghĩ mình được cái này được cái kia rồi là nó không chịu nữa, rồi nó không có cố gắng. Vậy thì hiện tại là bộ y của thầy là thầy may mấy lớp? Ở đây là có 2 cái y, một y thượng để đắp đi khất thực mà mọi người mà con hay đi ở ngoài là cái y một lớp, còn cái y này là y kép, y tăng giờ lê là 2 lớp, là tổng cộng như thế này là 3 y, thì cái y hạ với lại một cái y 2 lớp. Cái y này là con tối rồi lạnh là con tủ lên. Như hiện tại là bây giờ là mùa đông, Noel xong rồi thì rất là lạnh, mà đặc biệt là ở trên núi nữa, thì ngồi gần những cái tảng đá như thế này á, nhiệt độ nó lạnh lắm nha. Thì nhiệt độ ban đêm nó xuống thì nó khu vực mà càng nhiều đá thì nó sẽ càng lạnh. Nãy khi mà con nhìn thấy thầy ngồi đây con giật mình luôn. Đúng rồi, con đi lên dưới địa ở chỗ đấy hơi thấp ấy, ngồi nó sẽ đụng đến đầu. Không sao đâu thầy. Con đi lên dưới địa trên Ea Phê chỗ Đắk Lắk á, họ nói là con đứng ở trong dưới địa đi ra, có cái anh gì gặp con đấy ma hay người rồi nhìn thấy em từ áo trắng đứng ra, cái con nói là lúc đấy đang sớm quá, mới 5 giờ, nói chung là chưa nhìn rõ, vẫn sáng lên nhưng mà chưa nhìn rõ, thì nói là cũng làm cho họ sợ, nhưng mà sau này rồi họ quen đấy. Giờ thì đặc biệt là con đi lần này rồi cũng cái duyên cho mọi người, có nhiều họ quay phim chụp hình thì họ nói là giờ con đi rồi họ cũng biết đấy là đó là cái ông đó, ông là tập tu tập học chứ không phải là gì cả. Cho nên người ta cũng giúp, với lại là người ta cũng tạo điều kiện hết thầy ha, người ta cũng không có đánh thầy như hồi trước nữa. Đúng rồi, họ tạo điều kiện đi, với lại họ cũng chẳng hạn như con vào nghỉ địa Đà Nẵng con nghỉ thì nhiều người ta lên, người ta định hỏi rồi người ta nói chung là điều tra, nói chung là công an hay là người dân á, họ lên nhiều lắm, thì con nói là con bộ hành ngang đi tới nghĩa địa này, con xin nghỉ cái mai con đi chứ con không làm gì cả. Thì họ nói là cái ông đó hôm vừa thấy ở trên mạng có, thì họ không nói gì mình nhé, khỏi làm phiền thôi ha. Mình được yên ổn mình qua, thì nói chung là cái đấy thì nó cũng cái tốt, nhưng mà có nhiều cái là cũng cái tai hại, là do là nổi danh rồi, hay là mình đi là sợ cái ngã mạn nó tăng rồi, đó là một cái danh mà nếu mà đam mê vào đó thì cũng lại thuộc về cái làm phiền. Làm phiền. Con nghĩ là đôi khi cái đó là một cái thử thách. Cái gì cũng là nói chung là đều có hai mặt cả. Nó đều có mặt lợi và mặt hại, nhưng mà đối với con thì giờ con không có sử dụng mạng, con cũng không có sử dụng điện thoại. Giờ mấy cái đấy con cũng không phải là mọi người muốn làm gì đó, nhưng mà không phải là thuộc về con. Con không quan tâm cái đó là cái gì. Con không biết cái đó là cái gì, nhưng mà ai nói gì thì mặc kệ họ, khen cũng như thế mà không khen cũng như thế. Chê ba gì thôi mặc kệ họ. Con là sống như thế này, cái sự thật ai hỏi gì thì con nói cái đấy, biết thì con nói, còn không biết thì thôi.